But more people bought VHS video players, so they stopped producing the Betamax. Good nhưng mà sao? More people. Nghe lại, nghe nốt này. Không nhớ giải đúng không? Thế thì phải vừa nghe vừa check nốt. But more people bought VHS video. Good. But more people bought VHS video players, so they stopped producing the Betamax. Yeah. Nhưng mà sao? Nó good nhưng mà more people what? More people gì? Bought cái gì đó, mua một cái loại khác đúng không? Cái gì tên là gì? VHS gì đó này. Chị không biết tên gì. More people bought cái này video player đúng không? So they stop producing